Trung Quốc nhượng bộ Tổng thống Trung. Sau khi Mỹ công bố mức thuế 10% đối với hàng hóa Trung Quốc, Bắc Kinh rõ ràng đang thể hiện mong muốn đưa các cuộc đàm phán thương mại trở lại bàn đàm phán thay vì trả đũa thuế quan. Trong bối cảnh căng thẳng thương mại giữa hai nền kinh tế lớn nhất thế giới, Bắc Kinh đang chuẩn bị đề xuất một con đường đàm phán với Hoa Kỳ, nhằm tránh Nhà Trắng tăng thuế đối với hàng hóa Trung Quốc cũng như thắt chặt các biện pháp kiểm soát công nghệ. Điều này cho thấy Trung Quốc rất muốn sớm khởi động lại các cuộc đàm phán với chính quyền Trung. Tờ Wall Street Journal đưa tin, theo các nguồn tin thân cận với chính quyền Bắc Kinh và Washington, đề xuất của Trung Quốc chủ yếu xoay quanh việc khôi phục thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 đã ký vào đầu năm 2020. Tuy nhiên, việc quay trở lại một thỏa thuận trước đây gặp nhiều rắc rối dự kiến sẽ gây ra nhiều tranh chấp trong chính quyền Trung về chiến lược đàm phán với Bắc Kinh, căng thẳng nhưng chưa sẵn sàng xung đột. Mặc dù Hoa Kỳ đã chính thức áp thuế 10% đối với hàng hóa Trung Quốc kể từ ngày 30 tháng 1 để trừng phạt Trung Quốc vì không kiểm soát được hoạt động sản xuất fentanyl, nhưng cả hai bên dường như không muốn leo thang căng thẳng thành một cuộc chiến thương mại toàn diện. Mức thuế 10% của Nhà Trắng được coi là áp lực buộc Trung Quốc phải có hành động mạnh mẽ hơn trong việc kiểm soát fentanyl. Tuy nhiên, Trung Quốc không coi đây là đòn kết liễu và vẫn đang tìm kiếm một cuộc đối thoại. Điều này được thể hiện rõ qua tín hiệu sẵn sàng ngồi vào bàn đàm phán của Chủ tịch Tập Cận Bình, và ông Trung cũng thể hiện thiện chí bằng cách trì hoãn hầu hết các mức thuế mà ông đã cam kết áp dụng trước đó đối với Bắc Kinh. Theo một nguồn tin thân cận, Bắc Kinh coi mức thuế 10% là cách để chính quyền Trung gia tăng áp lực, nhưng đây vẫn chưa phải là áp lực tối đa mà Trung Quốc không thể chịu đựng được. Trước đó, Trung đã đe dọa sẽ tăng thuế lên 60%. Phản ứng ban đầu của Trung Quốc đối với mức thuế này cũng được coi là ôn hòa. Bộ Thương mại Trung Quốc tuyên bố sẽ đệ đơn khiếu nại lên Tổ chức Thương mại Thế giới, WTO, mặc dù cơ chế giải quyết tranh chấp của WTO đã bị vô hiệu hóa trong nhiệm kỳ đầu tiên của Trung. Bắc Kinh cũng kêu gọi đối thoại thẳng thắn với Hoa Kỳ. Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington đã ra tuyên bố yêu cầu Hoa Kỳ sửa chữa sai lầm của mình. Trước đó, tại lễ nhậm chức của Trung vào ngày 20 tháng 1, Phó Chủ tịch Trung Quốc Hàn Chính đã nhấn mạnh với nhóm cố vấn của Trung rằng Bắc Kinh sẵn sàng thảo luận các vấn đề như TikTok, fentanyl và thương mại. Bắc Kinh đặc biệt muốn biết cái giá của các cuộc đàm phán của chính quyền Trung, đặc biệt là về thuế quan và công nghệ, chiến thuật nhượng bộ của Bắc Kinh. Theo các nguồn tin, chiến lược đàm phán của Trung Quốc sẽ tập trung vào việc khôi phục thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 đã ký vào đầu năm 2020 nhưng chưa bao giờ được thực hiện đầy đủ. Thỏa thuận này yêu cầu Trung Quốc tăng mua hàng hóa và dịch vụ của Hoa Kỳ thêm 200 tỷ đô la trong 2 năm. Tuy nhiên, thực tế là con số này quá khó để đạt được. Theo Viện Kinh tế Quốc tế Peterson, Trung Quốc chỉ thực hiện 58% cam kết trong thỏa thuận, thậm chí không mua nhiều hơn lượng hàng nhập khẩu vào năm 2017. Trong nỗ lực thiết lập lại các cuộc đàm phán, Trung Quốc cũng dự kiến sẽ đề xuất tăng mạnh mua hàng hóa của Hoa Kỳ, bao gồm các sản phẩm nông nghiệp, năng lượng và các sản phẩm công nghiệp. Ngoài ra, Trung Quốc đã cam kết tăng đầu tư vào Hoa Kỳ trong các lĩnh vực như pin xe điện, không phá giá đồng nhân dân tệ để giành lợi thế cạnh tranh và hạn chế xuất khẩu hóa chất gây nghiện fentanyl. Đổi lại, Trung Quốc muốn Hoa Kỳ nới lỏng lệnh cấm xuất khẩu chip và các sản phẩm công nghệ cao, những mặt hàng cực kỳ quan trọng đối với ngành công nghiệp của nước này. Để tạo thiện chí, Bắc Kinh cũng có kế hoạch coi TikTok là một vấn đề thương mại thay vì vấn đề chính trị. Theo đó, chính phủ Trung Quốc sẽ không can thiệp vào việc ByteDance, công ty mẹ của TikTok, đàm phán với các nhà đầu tư Hoa Kỳ về kế hoạch chia sẻ quyền kiểm soát. Tuy nhiên, không rõ liệu Bắc Kinh có sẵn sàng từ bỏ quyền kiểm soát thuật toán của TikTok hay không. Thuật toán này đã được Trung Quốc đưa vào danh sách kiểm soát xuất khẩu, nghĩa là bất kỳ thỏa thuận nào liên quan đến TikTok đều có thể gặp phải những trở ngại lớn. Động thái của Trung Quốc phản ánh mong muốn của Chủ tịch Tập Cận Bình muốn đưa Trung vào vị thế đàm phán, đặc biệt là khi nền kinh tế Trung Quốc đang chịu áp lực lớn. Đồng thời, Tập Cận Bình vẫn duy trì sự kiểm soát chặt chẽ để chuẩn bị cho cuộc cạnh tranh lâu dài với Hoa Kỳ, đặc biệt là trong lĩnh vực công nghệ. Bắc Kinh cũng đang xây dựng một bộ công cụ trả đũa để có thêm đòn bẩy trong các cuộc đàm phán. Trung Quốc rất háo hức tham gia vào các cuộc đàm phán thương mại. Arthur Grober, một chuyên gia tại Gavenco Dragomic cho biết, mục tiêu chính là giảm bớt áp lực từ Hoa Kỳ thay vì đạt được những lợi ích cụ thể. Kể từ khi nhậm chức, Tổng thống Donald Trump đã nói rõ rằng ông sẵn sàng sử dụng thuế quan như một công cụ để gây sức ép với Trung Quốc,
không chỉ về thương mại mà còn về các vấn đề địa chính trị. Ông đã chỉ trích thặng dư thương mại khổng lồ của Trung Quốc với Hoa Kỳ và yêu cầu Bắc Kinh mua nhiều hàng hóa của Hoa Kỳ hơn để thu hẹp khoảng cách. Trump cũng đã yêu cầu Tập Cận Bình giúp chấm dứt chiến tranh Nga-Ukraine và sẵn sàng sử dụng thuế quan như một con bài mặt cả. Với những áp lực này, Tập Cận Bình có lý do để cố gắng xoa dịu Trung trước hội nghị thượng đỉnh giữa hai nhà lãnh đạo. Trung hiện đã chỉ đạo các cơ quan liên bang xem xét lại quan hệ kinh tế Hoa Kỳ-Trung Quốc và đưa ra các khuyến nghị vào đầu tháng 4 về hướng đi của Hoa Kỳ. Tuy nhiên, với một nhóm cố vấn có quan điểm cứng rắn về Trung Quốc, Washington có thể áp dụng một gói chính sách sẽ thúc đẩy nền kinh tế Hoa Kỳ thoát khỏi sự phụ thuộc vào Trung Quốc. Điều này có thể bao gồm thuế quan cao hơn không chỉ đối với hàng hóa Trung Quốc mà còn đối với các sản phẩm có thành phần của Trung Quốc, cũng như mở rộng các hạn chế đối với xuất khẩu công nghệ của Hoa Kỳ sang Trung Quốc. Tuy nhiên, các cuộc thảo luận về thỏa thuận thương mại giai đoạn 1 có thể gây ra tranh luận trong chính quyền Trung. Trong chính quyền hiện tại, Bộ trưởng Tài chính Scott Bessent đã cởi mở thúc đẩy Trung Quốc thực hiện các cam kết giai đoạn 1, thậm chí còn yêu cầu một điều khoản bù đắp cho những năm trước. Ngược lại, các cố vấn khác như Peter Navarro và nhóm an ninh quốc gia có thể thúc đẩy một cách tiếp cận cứng rắn hơn, tập trung vào các mối đe dọa an ninh. Tuy nhiên, các chuyên gia vẫn cho rằng trong khi chính quyền Trump vẫn có các chính sách cứng rắn đối với Trung Quốc, thì bản thân Tổng thống Hoa Kỳ có thể là lựa chọn tốt nhất của Bắc Kinh để tránh một cuộc chiến thương mại leo thang. Tuy nhiên, điều này không có nghĩa là Trump sẽ dễ dàng nhượng bộ.